cho anh nắm này. Em chẳng cần dùng phấn, em chẳng cần phải son môi, vì anh biết là sau hôm nay ta thành đôi rồi. 2 cộng 3 bằng mấy? 2 cộng 3 bằng 5. Vậy thì đưa bàn tay của em cho anh nắm này. Em chẳng cần dùng phấn, em chẳng cần phải son môi, vì anh biết là sau hôm nay ta thành đôi rồi. Chạm mắt nhau anh đã biết ta thuộc về nhau rồi. Muốn nói cho anh nghe bao điều tận sâu trong nơi trái tim, để ngờ